sớm nè. Hai đứa lên đường đi camping với các bạn ở trên bãi Harbor của tiểu bang Maine. Hello. Giờ là 4 giờ 15 phút. Đây, đường xá chưa có nhiều người, vắng vẻ. Sau hơn 1 tiếng lái xe bây giờ đã thấy được mặt trời đã ửng hồng lên rồi. Đây đang trên đường phố của tiểu bang Maine nha, đường cao tốc của Maine. Bây giờ đi đến cái địa điểm mà sẽ đến đó là Desert Mount, đó là núi Sa Mạc á. Núi Sa Mạc. Sáng sớm rồi đó, còn tới hơn 3 tiếng nữa nha. Buổi sáng đẹp quá, cả một cái chân trời ửng hồng. Đây các bạn xem nè, cảnh bình minh thật là đẹp luôn, đẹp, dòng sông rất là đẹp. Nắng đã lên rồi. Đây đẹp không? Xã bên Mỹ đây vậy đó. Bên Mỹ cũng treo cờ cột cờ nè. Đó, giống như Việt Nam vậy đó. Treo đầy đường nữa thấy không? Cảnh bình yên không nè, cảnh vùng nông thôn. Đồi núi, biển, rồi rừng nữa. Cái khu rừng là công viên quốc gia, nhìn rất là yên bình. Đây lên dốc xuống dốc giống như Đà Lạt vậy đó. Rất là đẹp luôn đấy không? Đây bên đây nè, công viên sông hồ lớn. Sắp đến nơi rồi, chỉ còn khoảng 4 mai nữa thôi là tới rồi. Đến nơi thì sẽ đi lên tàu đi chơi. Đây Acadian National Park, đây có rất là nhiều cái khu công viên này nọ. Và đây hai đứa mình cùng đi đây. Tài xế trên mọi chặng đường. Boat ticket parking. Đây tới nơi đi tàu nha, chuẩn bị đi tàu, mọi người mua vé nè. Đây bạn mình đang đứng mua vé. Bây giờ chuẩn bị lên tàu để đi chơi nha. Boat tour. Đây là con đường đi xuống tàu nè. Đây, đẹp lắm. Bây giờ chuẩn bị xuống tàu đi vòng quanh tham quan nha. Mọi người đang xếp hàng đi xuống. Cảnh rất là đẹp. Đi lên trên này nữa là Acadian. Chút nữa. Đó, từ xa đó, con đường nè. Khi mà thủy triều xuống thì nó lòi con đường lên, thì mọi người ta đi bộ ra kìa, từ xa xa đó. Thủy triều lên thì người ta không đi bộ được nữa. Có chuyến khác nữa. Just the first name. Kim. Kim Hoàng. Yes. Two. Thank you. Awesome. You're welcome. Nè, xuống tàu thôi. Rồi nhớ tàu này đi Phú Quốc sợ quá. Cho nên là cũng hơi lo trong bụng á nha. Không, mà nó đâu sống gì đâu. Đâu có biết được. Hello, Như Linh.
xuống tàu đi chơi. Chiếc này là chiếc Acadian. Đấy, đi một vòng ngắm biển nha. Các bạn mình phía trước kìa. Tạm biệt đất liền tàu. Rất là đẹp. Vậy mọi người lên tàu rồi. Ngắm một vòng. Cái kia là chạm. Hai đứa đang chuẩn bị đi đây, lên tàu đi nha. Good morning, everybody. Welcome aboard the Eden Star. My name is Carl. I'm your naturalistic guide for the trip. My crewmate Galen checked in up top and got us shoved off. Our captain today is Captain Doug. He's going to have us out for about 3.5 hours. We'll talk about history and culture of the area. We will look for wildlife. That's everybody's job. First, we're going to talk briefly about safety. Now, we are a Coast Guard inspected and tested boat. Đúng 9 giờ 30, tàu khởi hành tại Bằng. Bằng là một thị trấn xinh đẹp nằm trên đảo sa mạc, bên cạnh công viên quốc gia Acadian của tiểu bang Maine, nước Mỹ. Bằng là một trong những điểm du lịch yêu thích trên bờ đông, mang đến nét quyến rũ lịch sử, bờ biển tuyệt đẹp, núi cao hùng vĩ, đặc sản nổi tiếng và một loạt các hoạt động không thể bỏ qua. Tour tham quan đầu tiên của chúng tôi là Acadian Boat Tour. Giá vé của mỗi người đi tour này đó là $51 cho người lớn. Có nhiều loại tour khác nhau. Chúng tôi chọn tour Sightseeing and Nature Cruise, tham quan bằng tàu vòng quanh Bằng, bờ biển dọc Acadian National Park và các đảo ở vịnh Freshman Bay để ngắm cảnh thiên nhiên và các loài động vật trên biển. Off to our right-hand side is Bar Island. This is attached to Bar Harbor by Bridge Street at the bottom of West Street. You can walk or drive across the bar at times of low tide. Now, we just passed full low tide, so by the time we come back in, the bar will be completely underwater. Xuyên suốt 4 tiếng đồng hồ trên tàu, bác hướng dẫn viên không ngừng thuyết minh cho các du khách về lịch sử, nguồn gốc và những điều thú vị ở vùng đất này. $150 a person to carry you. $150 owned by wealthy summer residents. Members of the committee started by Charles Eliot, the president of Harvard at the time, along with George Dorr and John D. Rockefeller Jr. Trên tàu cũng có dịch vụ cho các du khách thuê ống nhòm để có thể đứng trên bon tàu, hướng mắt phóng về phía đằng xa, nơi đó có công viên quốc gia Acadian và có rất là nhiều động vật ở trên biển. Giá thuê mỗi ống nhòm là $5 cho toàn bộ chuyến đi, và khi kết thúc chuyến đi thì sẽ có người thu lại các ống nhòm đó. Đây là bến tàu, có rất là nhiều chiếc tàu đang đậu nơi đó. Nhìn phía đằng xa chúng ta có thấy một chiếc thuyền đang đi câu lobster. Lobster là đặc sản nổi tiếng ở tiểu bang Maine này. Phía bên bờ đó là khu vực của công viên quốc gia Acadian. Công viên này rất là lớn và có rất là nhiều các loài sinh vật sinh sống ở đây. Chúng ta thấy có rất nhiều hòn đảo ở trên biển. Có đảo lớn, cũng có đảo nhỏ. Rất là nhiều ở đây. Nobody called the town by
its name Eden anymore, and the town council has changed the name of the town permanently to Bar Harbor. Nhìn phía đằng sau lưng của tôi, các bạn có thấy không? Có một chiếc tàu nằm cạnh hòn đảo, trông rất là xinh đẹp. Chúng ta nhìn thấy hòn đảo có cái lối đi mà khi thủy triều xuống nó sẽ được nổi lên để chúng ta có thể đi vào đất liền. Xa xa chúng ta thấy có một vài ngôi nhà được xây dựng dọc theo bờ biển. Thường đây là những cái ngôi nhà mà người ta xây dựng để nghỉ mát vào những dịp hè. Còn mùa đông thì ở đây rất là lạnh và toàn bộ các cây cối ở đây đều đóng băng. Tàu đang chạy đến gần bờ đường nối liền đất liền với đảo để cho các du khách có thể quan sát gần hơn. Control of the burn 10 days later, he was responsible for wiping out about 70,000 acres of the island. It burned from Crooked Road down into and around Bar Harbor, down the shoreline between the mountains over here to our right, and all the way down to Sand Beach. Wiped out 6 grand hotels, 60 big summer cottages along Millionaire's Mile, and 178 year-round homes. Now, there was very little loss of life during or as a result of the fire. 5 people died, 2 in a car wreck, 2 from smoke inhalation, heart failure. And one gentleman has been rescued once, went back to his neighborhood to find a family cat, was never seen again. Everyone else was sold to developers, and that's when the developers started developing more modest properties. Hotels, motor courts, smaller hotels, place that everybody could afford. I think that's what George Dorr had in mind. He was on that committee that started gathering up land in the late 1890s to eventually create this park. And of all the rich people who donated generously to create Acadian. Các du khách trên tàu vừa nghe bác hướng dẫn thuyết minh, vừa quay phim, vừa livestream, vừa chụp hình, vân vân. Mọi người có thể làm nhiều hoạt động ở trên chuyến du lịch này. Trên chuyến đi này có rất nhiều bạn bè của chúng tôi cùng đi chung. Chúng tôi lái xe từ Boston đến Maine, mất khoảng 5 tiếng đồng hồ, thì mới đến nơi này để cùng nhau lên tàu để tham quan. Tell them I said hi. Compass Harbor Trail. Yeah, if you get to the Compass Harbor apartment, just past it. On the left-hand side, just south of the ball field. Comes right out to these beaches. Nice little walk. Now the house over here to our right are much newer, built the last 20 and 30 years. They sit on top of what we call Saul's Cliff, named for an earlier resident of this island, Solomon Higgins. He was not a wealthy industrialist, he wasn't a great leader of men or a philanthropist, he was a farmer. Just a farmer. Moved up here in 1761 with a land grant from the governor of Massachusetts, set up a farm not far from these cliffs. Went to fight the revolution, came back afterwards. And Đây là người luôn đồng hành cùng với tôi trên mọi chuyến đi. Ăn một miếng đi nè. Others think he might have taken work on a merchant ship for one last great adventure. Went to sea and left the farm to his grown children. He had 8 children from 2 wives who predeceased him. And there's always that nasty story going around, because somebody's got to tell a nasty story, that one of his sons gets up and said, yeah, that was us, you're welcome. They didn't find any bodies. So of course, he was convinced, especially when somebody else was finding the drinks, that it had to be Dr. Bruno and his brother, who came back 30 years after they died in the house to save the house from the fire one last time. Coast to Maine, ghost stories, Stephen King, I told you. Now, Jackson Labs owned that house since the 50s. In the 1960s, a couple of Hollywood producers came up here. They got permissions that have always been private. They're adjacent to or surrounded by Acadian National Park, and their private property status is protected by the park charter.
when Congress ratified that charter, they added the condition that anyone with contiguous lands to any portion of the national park, Acadian National Park, cannot have their lands taken away, that the park can only be expanded by accepting free donation of land. They can't buy land on the open market for fear they'll try to influence somebody to sell. They cannot use eminent domain law. Schooner can outrun his big heavy man of war, so he orders men to open fire right away. They did so. He heard return fire. Your echo coming off Champlain. He ordered them to turn the boat and fire again, again, and again, and again. Every time they turned to fire broadside, they turned closer to the cliff until they could finally see what they were really shooting at, and he ordered them to cease fire. In July, August, and early September, when lobstering is at its peak, there are 4 to 5 million lobster traps in the Gulf of Maine, more than Canada and southern New England combined. Now, for all that lobster fishing, some folks think it may be unsustainable and we might be overfishing on the trips on this boat, because we see so much of Acadia. It's pointing out places that too many people overlook. It's a crowded place in summer. By now you guys probably know that. The Schoonerhead Overlook to our right-hand side is a popular parking area up in the treetops here. Right off the loop road, you take a left-hand turn just before the booth where you show your pass, brings you out to that parking area. 90 times I've seen this place, I saw 15 or 20 people spread out on these cliffs one time. One time. Get away from everybody who's getting away from it all. Stop at Schoonerhead Overlook. It's also right along the Schoonerhead Road that you can take just south of the Compass Harbor Apartments off Main Street. Walk on the cliffs, bring a blanket or a folding chair, bring a picnic. I moved up here from Connecticut about almost 7 years ago after being a visitor here for 23 years. And the locals don't tell you a lot of these little things you got to look for. Ahoy, the Yankee Rambler. A little fishing boat to our right-hand side, that's our private charter boat. Fishing, sightseeing, you pretty much choose whatever you like to do on the boat. If it's legal on the water. Come to play on the rocks, bring a picnic, bring your paint set if you're an artist, bring your camera. Don't come from Thunder Hole. What's that? Yes. An 8-year-old girl was not recovered. That's one of the several people who lost their lives here during rough weather. So if you come out during rough weather to see Thunder Hole, please be very careful. Stay up as high away from the water as you can. Even on a fairly calm day, watch yourself near the water line. Now right now it's low tide. You can see the barnacles above the low tide line. And above the barnacles, you have darkened dry rock. That darkness in many places is a black algae called Vangia. When it's thick enough and it gets wet, it can be as slippery as grease. So if you come down and stand on that dark rock and the waves just splash your feet, you can find yourself suddenly paddling and slipping away over the barnacles. That's going to hurt. And if the waves are a little higher, it'll carry you over the barnacles. You may or may not get back out of the water. So be careful at water's edge. Everything in the Acadian National Park is at your own risk. When they close those gates, they put up the signs. The rangers don't have enough people to come out here and guard every place where people might do something fool on you. So I'm not going to use the word common sense because I'm convinced that there's nothing common about it. Please be extra careful. Nhìn về phía vách đá bên kia, chúng ta thấy có một số người ta đang leo núi. The SOS wave and the Forrest Gump wave. Now you don't have to be a mountain climber to get up to the cliffs. The ocean path comes up this way, a nice easy walkway that cuts through the woods. And Ocean Drive has a parking area right across the street. Có xe chạy cái đó được đó mà. Đến đây chúng tôi nhìn thấy núi Cadillac, có lối đi dành cho xe ô tô có thể chạy đến đỉnh núi. Và núi Cadillac là một trong những ngọn núi cao nhất ở nước Mỹ mà bên bờ Đại Tây Dương. Đứng trên đỉnh núi này,
người ta có thể nhìn thấy mặt trời mọc sớm nhất nước Mỹ. Acadian were eager for trade. They were pretty shrewd businessmen. They were showing no concrete in 1790. Locally hand cut. It's been a while since it's had a whitewash. At times they try to keep a flame going on top of it. There have been several different flagpoles out there over the years. Đứng trước mũi tàu, vừa ngắm cảnh vừa hóng gió, thật là tuyệt vời. Hey, did you see that boat over there? Where? Oh, the twin cattail. Look at the color. It's pretty. Here, I'll take it. Cảnh tàu rất là đẹp luôn á. Phía trước rất là đẹp luôn. Các bạn có nhìn thấy chiếc xà lan đó không? Có một gia đình có 5 người đang ngồi trên chiếc xà lan đó đi chơi đó. Gió lạnh cho nên chúng tôi vào bên trong khoang tàu để ngồi. Bên trong có những bàn ghế để cho du khách có thể ngồi. Và cũng có một quầy bán thức ăn để du khách có thể mua một số đồ ăn vặt ở trên tàu. Merchant vessels from all over were coming up this way for the fur trade, and when they're in this region, they heard by word of mouth that fresh water was easily available on
this body of water, so they all came to look for that. Out at 10 o'clock, see the dark rocks along the beach and a little trickle of water coming down out of the tree line. That's the Man of War Brook, this partially spring-fed waterfall. It spills right into the sound. The water's deep enough there. Nhìn lên bờ bạn có thấy xe ô tô đang chạy không? Nước Mỹ là như vậy đó. Ở đâu họ cũng có thể làm được. There are a few places to stop along the way to get pictures of the day. One of the turnouts had some information. Đây, sát bờ biển luôn. Đấy, rồi vô nhà có cái cầu tàu nè. Cầu tàu để mình đi tàu cái mình lên nhà mình nè. Đó. Mấy người mở trên đây là mấy người nhà giàu không đó. Tàu đang đến gần bờ để cho các du khách quan sát hệ sinh thái ở công viên quốc gia Acadian. Here on the island that he and his wife established. They also do a lot of charity work for people who are out of work. Before the rich people started coming, this was a fairly poor place. A fishing village and a lumber camp, and a lot of people look for fresh water. Probably ran a little heavier back 200-300 years ago. But this has been a pretty good summer. We haven't had a lot of rain lately. It's still flowing pretty steady. Had a very wet July, so it's been coming partially spring-fed, partially rain runoff. But with all the rain in June and July, we've got a much better water table this year than we had the last couple of years. We had a couple of really dry summers, and there were days last summer when that was literally just a drip, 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 drip. 1613 settled right on that grassy knoll at the mouth of Somme Sound called Fernald Point. A water skier up here, really? That's the first water ski I've ever seen up here. With all the lobster buoys and small power boats, the fun speedboats and jet skis are a pretty rare thing up here. That and the water's really chilly. Oh, good for you. Rockline là ngọn đèn hải đăng lịch sử nhìn ra Vịnh Pháp, được xây dựng vào năm 1875 và nằm trên đá trứng giữa đảo sa mạc và bán đảo Scotland. Ngọn đèn hải đăng là một trong những viên đá quý về kiến trúc ven biển của Maine. Trạm hải đăng bao gồm một tháp đèn hải đăng và nhà dành cho những người canh gác, được thiết kế với một tháp vuông chiếu từ nhà của người canh gác như là một sự hỗ trợ tích cực để điều hướng các tàu thuyền ra khỏi bờ đá. Đây cũng là điểm tham quan cuối cùng của tour đi này. Tàu quay về bến sau 4 tiếng đồng hồ và mọi người tạm biệt với nhau. Một chuyến đi thật đáng nhớ.